Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề kể chuyện đêm khuya, tôi xin kể cho các bạn nghe về một câu chuyện ngôn tình tên là Giá của niềm tin, tác giả Khuyết Danh. Văn án, khám phá giá của niềm tin, từ lừa dối đến tình yêu, Đường Cẩn và Giang Triều Du đối mặt thử thách nguy hiểm. Liệu họ có vượt qua? Xem ngay. Chương 1, màn kịch lừa tình. Em gái tôi yêu qua mạng bị lừa tiền. Đối phương thường cắp ảnh tự sướng lên vòng bạn bè, cái khuôn mặt đẹp trai vô cùng khéo léo đó khiến nó mê đến nỗi mất hết lý trí. Tôi bình tĩnh hỏi nó, tên đó lừa mày bao nhiêu? Nó yếu ớt giơ 3 ngón tay lên. 3.000 tệ. Không, 3 vạn. Tôi hít một hơi thật sâu, cảm thấy huyết áp của mình đang tăng cao, giọng nói bất giác cao vút lên, Đường, não mày bị lấp mất rồi à, cái mặt mạ vàng kia của hắn mà mày cũng u mê đến nỗi chuyển cho hắn 3 vạn. Con đỗ nghèo khỉ như tôi 1 tệ còn phải chia thành 2 lần để tiêu trong một ngày. Khoai tây trên rơi xuống đất chưa được 3 giây thì vẫn nhặt lên bỏ vào mồm, ai dám lừa tôi 3 vạn tôi có thể liều mạng với hắn ngay lập tức. Nhưng mà anh ấy thật sự đẹp trai lắm, còn đẹp trai hơn mấy minh tinh đỉnh lưu. Minh tinh đỉnh lưu là những ngôi sao có độ nổi tiếng rất cao trong giới giải trí. Để chứng minh mình không bị mất não, em gái lôi album ảnh ra. Anh ấy trông khí chất như này, quần áo mặc trên người cũng toàn là hàng hiệu, ai mà ngờ được anh ấy là tên lừa đảo chứ. Người con trai trong ảnh có khuôn mặt điển trai, ánh mắt sáng ngời, đuôi mắt khẽ nhướng lên lộ ra khí chất cao quý pha chút lười biếng. Đợi đã, tôi biết người này là ai. Người trong ảnh là Giang Triều Du, là tên trùm trường rất nổi tiếng ở trường tôi. Bình thường hắn chi tiêu rất hào phóng, ăn mặc đều là thương hiệu xa xỉ hàng đầu, mọi người đặt biệt danh cho hắn là thiếu gia. Vốn dĩ còn tưởng là vì nhà hắn giàu, không ngờ lại là người có thủ đoạn như thế. Cái gì mà công tử nhà giàu, hóa ra là kẻ lừa đảo. Trực tiếp đòi tiền chắc chắn là hắn không đồng ý, thế là tôi quyết định dùng mưu. Tôi đăng nhập vào cái ACC clone đã bỏ xó mấy năm, đổi ảnh đại diện thành cô bé đáng yêu, kết bạn với Giang Triều Du thông qua nhóm lớp đại học. Đối phương rất lạnh lùng, thường không trả lời tin nhắn của tôi, trải qua một thời gian dài như thế nhưng tôi vẫn không nản chí. Cuối cùng vào lần thứ 18 tôi mời hắn chơi game thì hắn cũng đồng ý vào đội của tôi. Hắn bật mic, có hơi mất kiên nhẫn nói, này bạn xong chưa thế? Tôi còn có việc không có thời gian chơi game. Tôi kẹp cổ họng lại, nói, anh ơi, em support cho anh nhé. Lời nói của hắn đột ngột dừng lại, chỉ còn tiếng thở nhẹ nhẹ phát ra từ tai nghe. Sau một hồi đờ người ra, giọng của hắn trở nên ôn hòa hơn. Cổ họng em làm sao thế? Giọng điệu của hắn rất thân thuộc, cứ như người quen đã biết nhau từ lâu. Nghe không hay sao? Tôi cau mày. Lẽ nào hắn không thích kiểu loli như này, hay là đổi sang giọng ngự tỷ thử xem? Hắn ho khan 2 tiếng, giọng nói lộ ra mấy phần không tự nhiên. Rất hay. Tôi cong cong khóe môi lên, vậy mới phải chứ. Không cho hắn bất kỳ cơ hội nuốt lời nào, tôi nhanh chóng ấn mét. Trận đấu bắt đầu, tôi chơi support gà quá nên suýt thì bay màu, hắn nhìn mà nhịn không nổi nên trách tôi mấy câu, ngược lại hắn chơi rất giỏi, trong lúc mắng tôi mà cũng có thể dễ dàng xử được 5 mạng. Đi theo anh, hắn nói, giọng hắn trong trẻo và lạnh lùng, âm cuối còn nâng tun giọng lên khiến tim tôi mềm nhũn. Không thể bàn cãi, hắn như này thật sự rất đẹp trai. Từ đó về sau, tôi và Giang Triều Du trở thành bạn game cố định của nhau. Hai chúng tôi ở trong vali cạp cạp chém xử, hắn phụ trách chém xử, tôi phụ trách cạp cạp. Hắn dường như đột nhiên biến thành một người khác vậy. Trước kia thì là một người lạnh lùng làm giá này kia, giờ thì thay đổi thành người hay tìm tôi trò chuyện. Trang cá nhân hắn đã rất lâu chưa đăng gì giờ đột nhiên đăng bài tới tấp. Hôm nay trong ảnh xuất hiện một chiếc Patek Philippe, một hãng đồng hồ nổi tiếng của Thụy Sĩ. Ngày mai thì ở góc bàn lại có một chiếc chìa khóa của Porsche, ngày kia lại vô tình thấy chiếc Hermes đặt ở một nơi kín đáo. Chẳng khác gì con công xòe đuôi. Vừa hay đúng dịp nghỉ hè, bọn tôi hầu như ngày nào cũng trò chuyện với nhau mọi lúc mọi nơi. Dưới sự tấn công suốt từ ngày này qua tháng nọ của tôi, cuối cùng chúng tôi cũng xác định mối quan hệ yêu đương. Theo lời đồn thì Giang Triều Du là một người vừa kiêu vừa chảnh, xa cách với người xung quanh, nhưng sau khi bọn tôi yêu nhau, tôi phát hiện hắn không giống như trong tin đồn lắm. Hắn hình như là một người yêu đương mù quáng. Có những lúc tôi không trả lời tin nhắn của hắn bắt đầu lầm bầm. Anh có cái điện thoại này để làm gì chứ, có nhận được tin nhắn của vợ yêu đâu mà. Giờ anh gửi tin nhắn đi cứ như dùng bánh bao đánh chó ấy, một đi không trở lại. Thời gian gần đây mấy kẻ cuồng yêu mà cũng làm lừa đảo được hả? Hắn dường như biết mình rất đẹp trai, mỗi lần lầm bầm xong đều sẽ đính lèm một tấm ảnh, có lúc thì là ảnh selfie, có lúc thì là ảnh cơ bụng. Gần như viết 2 từ quyến rũ lên mặt. Về vấn đề này thì tôi thấy rất có ích, xem ảnh của trai đẹp sẽ khiến tâm trạng trở nên tốt hơn, đáng tiếc là điều này cũng không thể thay đổi được cái tật xấu giả bộ giàu có của hắn. Hôm nay như thường lệ tôi lại nhận được ảnh đẹp trai của hắn, người con trai trong ảnh đang rất chăm chú lái xe, đôi mắt trong veo, gió thổi làm tóc hắn bay loạn xạ. Trong ảnh có một chi tiết mà khiến tôi vô cùng đau đớn, áo khoác Armani, xe Ferrari, thuê cái xe ngày một ngày chắc cũng phải tốn mấy ngàn tệ, lừa mồ hôi xương máu của người khác để đi xõa như vậy sao?
sau này đừng có lái cái xe làm màu như vậy nữa. Được, thế lần sau anh đổi sang cái xe rẻ hơn nhé, em thích BMW kép hay Audi. Diễn giỏi vãi. Chưa đầy 3 phút sau hắn gọi điện tới, giọng nói có phần căng thẳng. Bé yêu ơi, sao em không trả lời tin nhắn của anh chọc giận em rồi à? Tôi gõ trong khung chat 5 chữ, Giang Triều Du là chó, sau đó gửi cho hắn. Tôi nói qua điện thoại, nếu anh đọc mấy chữ em vừa gửi cho anh ra thành tiếng, em sẽ tha thứ cho anh. Hừ, cho anh lấy tình của người khác đi bung lụa này. Đầu dây bên kia im lặng 2 giây, giọng điệu có hơi không tự nhiên. Bé yêu còn có kiểu sở thích như này hả? Sở thích gì cơ? Hắn hắng giọng nói, lời nói có hơi gượng gạo, có vẻ như không tình nguyện cho lắm. Giang Triều Du là con chó của bé yêu nhà anh. Cứu mạng, sao hắn có thể tự mình lái sang nghĩa khác như thế? Rõ ràng tôi không hề có ý đó. Chương 2, sự thật bại lộ. Chớp mắt kỳ nghỉ hè đã sắp kết thúc. Ngay trở lại trường, tôi ở dưới khu lớp học gặp phải Giang Triều Du. Hắn là chàng trai có vóc dáng cao lớn nhưng hơi gầy, khí chất lạnh lùng, gương mặt như được chạm khắc tỉ mỉ với những đường nét rõ ràng. Hắn mặc một chiếc áo sơ mi trắng đứng dựa vào cửa sổ bên ngoài hành lang, ánh nắng dịu nhẹ bên ngoài cửa sổ chiếu lên người hắn. Hắn cúi đầu chăm chú nhìn vào điện thoại, nét mặt hiện rõ ý cười. Chiếc điện thoại trong tay tôi hiện lên tin nhắn mà hắn vừa gửi tới, mấy dòng tin nhắn nho nhỏ như đang thiêu đốt lòng bàn tay tôi. Bé yêu ơi, cuối cùng cũng đợi được đến ngày bắt đầu đi học lại rồi, anh muốn gặp em. Tim tôi hững đi một nhịp. Trải qua 2 tháng bên nhau, giây phút mà tôi nhìn thấy hắn, tôi nhận ra rằng mình đã rung động rồi. Như vậy không được, rung động với đàn ông thì sẽ bắt đầu tiêu tiền cho đàn ông, tôi tới để đòi nợ, không thể để bị mật ngọt chết ruồi của hắn lừa được. Vì không để bản thân mình lún sâu, tôi vượt qua lòng mình, quyết định tốc chiến tốc thắng. Anh yêu, em bị ốm rồi. Giang Triều Du hơi cau mày, trả lời ngay lập tức. Em bé không khỏe chỗ nào thế? Anh đưa em đi bệnh viện nhé. Em cần 3 vạn tệ. Hắn không chút do dự lập tức chuyển tiền cho tôi, mấy lời mà tôi đã nghĩ sẵn trong đầu còn không có cơ hội dùng đến. 3 vạn có đủ không bé ơi? Không đủ thì để anh chuyển thêm cho. Đủ rồi. Tôi chỉ muốn lấy lại tiền mà em gái tôi bị lừa, nhiều hơn thì tôi không cần. Nhận tiền xong, tôi lập tức block hắn. Tôi đem số tiền vừa nhận được chuyển khoản cho mẹ tôi, cuộc sống của tôi trở lại bình yên như trước. Buổi tối không còn cùng hắn gọi điện cho nhau chúc ngủ ngon, tôi trằn trọc khó ngủ. Liên tiếp ngày mùng 4 tháng 5 ngày sau đó tôi bị mất ngủ, mắt không khác gì con gấu trúc. Trong lớp học, nghe giảng viên đọc PPT nhàm chán, tôi mệt mỏi buồn ngủ nằm bò ra bàn. Trong lúc mê man buồn ngủ, tôi mơ thấy Giang Triều Du. Hẻm nhỏ không người, hắn bước từng bước lại gần. Sắc mặt hắn xanh đen, mặt mày u ám, thân hình cao 1m85 đứng trước mặt tôi khiến tôi cảm thấy áp lực. Dám lừa tiền tôi, xem thử xem nay tôi có đánh gãy chân cô hay không. Đừng, chúng ta có gì từ từ nói. Tôi bị hắn dồn vào góc tường, không cách nào trốn thoát. Hắn sắn ống tay áo lên, lửa giận cao ngút trời. Tôi sợ hãi toát mồ hôi lạnh đầy người, đột ngột tỉnh dậy, nhìn cảnh vật xung quanh xong mới thở phào nhẹ nhõm. Vẫn may đó chỉ là giấc mơ mà thôi. Tiểu Cần, mày sao thế? Bạn cùng phòng Trương Nghiên lo lắng nhìn về phía tôi. Không sao, chắc do dạo này nhiều tâm sự quá. Tôi lắc đầu, lau sạch mồ hôi trên trán. Gần đến giờ trưa, bụng tôi sớm đã đói cồn cào, chốc lại nhìn ra cửa sổ chuẩn bị thu dọn đồ đạc bất cứ lúc nào rồi phóng đến nhà ăn. Qua cửa kính, tôi nhìn thấy một bóng người. Bóng cây ngô đồng loang lổ dưới gốc, Giang Triều Du tĩnh lặng đứng đó. Dường như hắn nhận ra ánh mắt của tôi nên từ từ ngẩng đầu lên nhìn về phía này. 4 mắt nhìn nhau. Tôi liền như ngồi trên đống lửa, cả người cứng ngắc thu ánh mắt lại. Đợi đã, sao tôi lại phải hoảng loạn chứ? Tôi dùng ACC clone yêu online với hắn vốn dĩ chẳng biết tôi là ai. Cẩn thận hồi tưởng lại một lần những lời mà tôi từng nói với hắn, sau khi xác định không làm lộ ra tin tức của bất kỳ người nào, tôi thẳng lưng nhìn lên bảng. Trương Nghiên thần bí sáp lại gần, hỏi: Mày nghe nói gì chưa? Giang Triều Du của tài chính bên cạnh gần đây đang dò la về một người. Gì cơ? Tao nghe người yêu tao nói 2 ngày nay tâm trạng Giang Triều Du rất tệ, ai cũng không dám động đến hắn. Bạn trai của Trương Nghiên học cùng chuyên ngành với Giang Triều Du, nhân duyên không tệ, tin tức rất nhanh. Tôi hỏi dò, mày có biết hắn đang nghe ngóng về ai không? Không biết, nhưng tao nghe nói hắn lấy thời khóa biểu của chuyên ngành bọn mình từ người ta. Sống lưng tôi tạnh toát. Cuối cùng chuông cũng reo, tôi cúi đầu hòa vào đám đông, ý đồ lén lút tẩu thoát. Một đôi giày thể thao màu trắng sạch sẽ xuất hiện trong tầm mắt của tôi. Vợ ơi, tôi không dám ngẩng đầu, khàn giọng nói, bạn này, phiền bạn nhường đường. Giang Triều Du tức giận cười. Đừng cần, anh biết đó là em. Tôi đứng hình tại chỗ, không thể hiểu nổi mình đã ngã ngựa từ khi nào. Nhìn sắc mặt âm u của Giang Triều Du, tôi giống như con kiến vội vã chạy loanh quanh trên chiếc chảo nóng.
Nhìn dáng người của Giang Triều Du gầy vậy thôi chứ sức mạnh của hắn thì vượt ngoài sức tưởng tượng. Năm nhất, hắn đánh nhau với bạn cùng phòng. Bạn cùng phòng của Giang Triều Du trông cao lớn thô kệch là thế mà còn bị hắn dí trên đất đánh tới tấp. Vì để lấy lại thể diện, anh chàng cao to kia chờ khi tan học đưa theo 2 người bạn nữa tới chặn đường Giang Triều Du. Đợi đến khi bạn cùng lớp kịp phản ứng lao đến can ngăn thì 3 người kia đã bị hắn đánh ngã trên mặt đất rồi. Giang Triều Du đứng một bên xoay xoay cổ tay, giễu cợt lạnh lùng nói: "Chúng mày tưởng tao nói tao tập boxing từ nhỏ là nói đùa à?" Từ đó trở đi Giang Triều Du vì một trận đánh nhau mà trở nên nổi tiếng, không một ai dám động đến một cọng tóc của hắn. Nếu hắn muốn ra tay với tôi căn bản không thoát được. Tôi nuốt nước bọt giả vờ bình tĩnh. Giây phút hắn giơ tay lên, trong đầu tôi lại hiện lên cảnh tượng trong giấc mơ hồi nãy, bất giác co rúm người lại. Mãi mà không thấy đau gì cả, tôi cảm nhận được đầu ngón tay hắn lướt qua khóe mắt tôi, hơi tê tê ngứa ngứa. "Vợ ơi, sao em lại block anh? Có phải em bị bệnh nan y nên sợ anh đau lòng đúng không? Yên tâm đi, anh có tiền mà, tốn bao nhiêu tiền chúng ta cũng phải chữa cho bằng được." Hả? Hắn đang nói gì thế? Giang Triều Di nhìn tôi có hơi đau lòng, nói: "Sao em lại tiểu tụy thành như này rồi?" Dựa vào ánh mắt của hắn thì tôi có thể đoán ra hắn đang nhìn vào quầng thâm mắt của tôi. Tôi bây giờ đúng là trông có hơi nhếch nhác, trông không giống con người cho lắm. "Từ từ đã, em biết bây giờ anh đang rất nôn nóng, nhưng trước tiên anh đừng." "Vợ ơi, em tốt thật đấy, đến giờ phút này rồi vẫn an ủi anh." Đôi mi dài của hắn rung lên, khóe mắt ửng đỏ. Tôi ngu người luôn đó. Một tên đàn ông con dai cao 1m85 đang rơi nước mắt trước mặt tôi. Đường Đường là trùm trường 1 đánh 3 mà còn không cau mày, giờ thì khóc bù lu bù loa như này còn ra thể thống gì chứ? Không phải, anh như này người khác nhìn thấy thì phải làm sao? Nếu như bị người qua đường chụp được, ngày mai chắc chắn sẽ có người lên confession bịa chuyện về 2 người bọn tôi, đến lúc đấy thì càng không thể giải thích nổi. Anh lau nước mắt trước đi đã. "Vợ ơi, em không phải sợ, anh sẽ mời chuyên gia nước ngoài về cho em, bệnh tình của em sẽ khá lên thôi." Hình như hắn nhớ ra gì đó nên liền nắm cổ tay tôi kéo đi. "Giang Triều Du, anh muốn đưa em đi đâu?" "Đi bệnh viện." "Xong rồi, đi bệnh viện thì chẳng phải tôi sẽ bị lộ tẩy hay sao?" "Em không đến bệnh viện." "Bị bệnh sao có thể không đi kiểm tra được?" "Em nói rồi, em không đi." Hắn nhăn mặt, giọng điệu mang theo mấy phần uy nghiêm. "Đừng cần, em không thể giấu bệnh sợ thuốc." Dạ dày vì đói quá mà đau quặn, tôi chỉ nhanh chóng muốn thoát khỏi hắn. "Giang Triều Du, em chỉ bị bệnh nhẹ tôi, vốn dĩ không phải bệnh nan y." "Thật không?" Anh không tin. Hắn cực kỳ cố chấp, thậm chí tôi hoài nghi rằng có phải hắn vì muốn trả thù chuyện tôi lừa tiền hắn nên hắn chùi ẻo tôi hay không. Nhưng trông hắn có vẻ nghiêm túc, lo lắng hiện trên khuôn mặt dường như không giống giả cho lắm. Bầu không khí giữa hai người rơi vào im lặng, không ai chịu nhường ai. Cho đến khi bụng tôi kêu lên vô cùng không đúng lúc, Giang Triều Du mới bỗng nhiên tỉnh ngộ gõ gõ đầu mình. "Đi thôi, đưa em đi ăn cơm trước đã." Hắn đưa tôi đến một nhà hàng cao cấp. Nghe nói đồ ăn ở đây rất đỉnh, nhưng giá rất cao, mỗi lần đi qua tôi đều nuốt nước bọt. Giang Triều Du gọi một bàn lớn đầy thức ăn, toàn bộ đều là những món mà trước đây tôi vô tình nhắc đến, không ngờ rằng hắn đều nhớ rõ. Thức ăn được bày trên đĩa sứ trang trọng và tinh xảo, mùi thơm sộc vào mũi. Đống đồ ăn này tính sơ qua chắc cũng mấy nghìn tệ, nghĩ đến số tiền trả cho bữa ăn này cũng do hắn lừa được, tôi bỗng chốc chẳng còn thấy mất ngon. "Vợ ơi, không phải em đang đói sao? Sao vẫn chưa ăn?" Hắn liên tục gắp thức ăn cho tôi, trong mấy chốc mà thức ăn trong bát đã chất chồng lên như núi. Nhìn thấy tôi chậm chạp không có động tĩnh gì, hắn dường như nghĩ ra gì đó, vẻ mặt nghiêm túc đặt đũa xuống, nói: "Lẽ nào em bị ung thư dạ dày?" Khóe miệng tôi giật giật, kích động đến nỗi trợn trừng mắt cố gắng nhẫn nhịn. Giang Triều Du cầm điện thoại lên, đọc từng chữ một, đau bụng trên, chán ăn, gầy yếu thiếu sức. Tôi liếc nhìn màn hình điện thoại của hắn, logo internet to đùng đùng xuất hiện trước mắt. Tôi bất lực đỡ chán, hỏi: "Đã từng nghe qua câu nói này chưa?" "Câu nói gì?" "Tra bệnh trên mạng kiểu gì cũng ra ung thư." Giang Triều Du sờ sờ mũi, nói: "Cái này anh không rõ lắm, bình thường không khỏe thì đều tìm bác sĩ riêng của gia đình tới khám." Nữa rồi, hắn lại bắt đầu diễn nữa rồi đó. Nhà hàng này gần trường trung học, trên đường có rất nhiều học sinh mặc áo đồng phục tú 5 tụ 3 đi với nhau. Ngăn cách bởi một tấm cửa kính, một bóng dáng quen thuộc thu hút sự chú ý của tôi. Cô bé chậm chạp đi sau cùng trong đám đông, nhìn có vẻ đang mình đầy tâm sự. Đó là em gái của tôi, Đường Đường. Dường như nó cảm nhận được ánh mắt của tôi nên đột nhiên ngẩng đầu lên nhìn về phía này, ánh mắt nó nhìn tôi trước tiên, sau đó lại tiếp tục nhìn sang Giang Triều Du. Nhìn rõ mặt hắn, con ngươi của Đường Đường co lại. Tôi thầm kêu lên một tiếng, thôi tiêu rồi. Chương 3, hiểu lầm và xa cách. Đường Đường hùng hổ xông vào nhà hàng, nó đập mạnh tay xuống bàn khiến bát đĩa kêu leng keng. "Sao chị lại ở đây cùng cái tên xấu xa này?" Giang Triều Du vô thức chắn trước người tôi, không hài lòng nói: "Ê này,
cô là ai đấy? Tôi là cụ Anh đây. Đường Đường chống nạnh, hận không thể xông lên cào nát mặt Giang Triều Du. Bầu không khí tràn ngập mùi thuốc súng. Sắc mặt của Giang Triều Du lộ rõ vẻ tức giận, may là được dạy dỗ tốt nên hắn kiềm chế được cơn giận. Đây là nơi công cộng, nếu cô muốn quấy rối tôi và bạn gái tôi ở chỗ này, tôi không ngại gọi bảo vệ mời cô ra ngoài đâu. Hai chữ bạn gái như thêm dầu vào lửa, ngay lập tức bùng cháy. Đường Đường nhìn sang tôi không thể tin nổi. Chị, không phải chị nói chỉ gặp dịp mua vui với hắn thôi sao? Giờ tiền cũng lấy lại được rồi sao chị vẫn ở bên hắn? Nghe xong, Giang Triều Du như bị sét đánh ngang tai, ngây người đứng đó. Người xung quanh chốc chốc lại liếc sang, thậm chí còn có người chỉ trỏ về phía bọn tôi. Đường Đường, tôi lại gần giữ lấy nó rồi hạ thấp giọng nói, mày về nhà trước đi, đợi khi nào chị về chị giải thích với mày sau. Đường Đường đảo mắt một vòng nhìn mấy người đang hóng drama ở xung quanh, cuối cùng không cam lòng mà rời đi. Người xung quanh giải tán, bầu không khí trở nên cứng ngắc. Giang Triều Du đã đoán ra được kha khá sự việc, môi hắn mím chặt, mắt rủ xuống, cả cơ thể như có cảm giác tan vỡ. Nhìn hắn như vậy tôi có chút không chịu đựng được. Tôi thừa nhận mình đúng là có thích hắn, nhưng tôi không thể nào vượt qua rào cản đạo đức mà hẹn hò với một kẻ lừa đảo được. Giang Triều Du, anh lừa em gái em lừa lại anh, sau này chúng ta không ai nợ ai, nhưng em vẫn hy vọng anh có thể cải tà quy chính, đừng ngựa quen đường cũ nữa. Hắn ngước mắt lên nhìn tôi, trong đôi mắt đen láy đó chất chứa những cảm xúc mà tôi không thể nào hiểu nổi. Không ai nợ ai. Hắn cười tự tin, anh là người thừa kế duy nhất của tập đoàn Giang Thị, sản nghiệp của nhà họ Giang trải đầy trên mọi lĩnh vực. Tiền đối với anh mà nói chẳng là cái gì cả, anh hả cớ gì phải đi lừa tiền. Tập đoàn Giang Thị là doanh nghiệp lớn nhất trong thành phố, chủ tịch Giang Liên Thành là người giàu có nhất nơi này. Hắn là thiếu gia thật đó. Hắn tháo chiếc Vacheron Constantin trên cổ tay rồi ném lên bàn. Tôi vô thức co người lại. Chiếc đồng hồ này đủ để đổi lấy mười mấy lần 3 vạn tệ rồi. Tôi cúi đầu không dám nhìn hắn. Những ngón tay có khớp xương rõ ràng của hắn gõ gõ lên mặt bàn đá cẩm thạch màu trắng, tiếng gõ có nhịp điệu như đánh vào tim tôi. Đừng cần, từ đầu tới cuối anh không hề lừa em, anh nói thích em cũng là thật lòng, anh đã nghĩ rất nhiều về lý do mà em block anh, nhưng chưa từng nghĩ nó lại thế này. Hắn cười giễu cợt, ai nói với em là chúng ta không ai nợ ai. Ngưng một lát, hắn nói tiếp là em vẫn luôn dẫm đạp lên sự chân thành của anh. Tôi ngồi nghe Giang Triều Du giải thích đầu đuôi mọi chuyện, với tư cách là người bị hại, bị ăn cắp ảnh để làm chuyện xấu thì hắn chính là người vô tội nhất. Không có tức giận, cũng không có đánh đập trả thù như trong dự tính, hắn chỉ đưa tôi tới đồn cảnh sát để báo án rồi lặng lẽ đưa tôi trở về trường. Trên đường về, chúng tôi không ai chủ động mở lời nói chuyện. Người hắn cao, chân lại dài, nên trong không gian nhỏ hẹp của ghế sau xe taxi hắn chỉ có thể hơi co chân lại, tôi chỉ hơi cử động nhẹ một tí là đã chạm vào góc áo hắn. Cho dù cự ly gần như vậy, nhưng tôi vẫn luôn cảm thấy khoảng cách giữa chúng tôi như có gì đó ngăn cản không vượt qua nổi. Khi bức màn che giấu sự dối trá bị xé bỏ, thời khắc đó trái tim của chàng trai ấy như bị vỡ vụn. Hai đứa cãi nhau đấy à? Yêu nhau mà, đôi khi tình cảm sứt mẻ là chuyện bình thường. Bác Tài thấy bầu không khí giữa chúng tôi không ổn cho lắm lên nói mấy câu tạo náo nhiệt. Bác Tài, bọn cháu không phải. Giang Triều Du cắt ngang lời tôi, bác nói phải ạ. Các cháu ấy à, còn trẻ quá, đến khi các cháu tầm tuổi bác thì sẽ hiểu, bất kể mâu thuẫn gì thì cũng không nên kéo dài lâu, trân trọng người trước mắt mới là quan trọng nhất. Giang Triều Du nhìn sang tôi, trả lời bác tài xế, cảm ơn bác, cháu hiểu rồi ạ. Xe dừng lại trước cổng trường, Giang Triều Du đưa tôi về đến tận dưới tầng ký túc xá. Lúc tôi đang chuẩn bị lên tầng thì hắn gọi tôi lại. Đừng cần, vậy trước kia em nói thích anh đều là giả hay sao? Không có chút thật lòng nào sao? Giọng nói của hắn rất nhẹ nhàng, trôi dạt trong gió đêm hè. Tôi chẳng nghe rõ hắn nói gì. Anh vừa nói gì cơ? Môi hắn giật giật, có vẻ đang suy ngẫm gì đó, cuối cùng hắn nhẹ nhàng lắc đầu, che đi sự cô đơn nơi đáy mắt. Thôi bỏ đi, anh không muốn biết câu trả lời. Hắn kìm nén cảm xúc trong ánh mắt, quay người biến mất trong đêm đen. Sau khi trở về, hắn ngay lập tức xác nhận lời mời kết bạn của tôi, nhưng liên tiếp mấy ngày sau đó chúng tôi chả ai nhắn ai câu nào. Tôi thì do dự không biết nên mở lời như nào, hắn thì không muốn mở lời. Tôi gửi trả lại hắn 3 vạn tệ mà hắn cũng không thèm nhận. Mấy ngày này tần suất mà chúng tôi chạm mặt nhau rất cao, mỗi lần gặp nhau hắn đều mơ hồ lườm tôi một cái, sau đó rất nhanh chóng quay mặt đi, tỏ vẻ kiểu rất không muốn gặp phải tôi. Hôm nay tôi và Trương Nghiên đang ăn cơm ở canteen trường thi bắt gặp Giang Triều Du bê khay cơm đi qua chúng tôi. Hắn ngồi cách tôi hơn 5 mét, vừa ngồi xuống đã có một cô gái trang điểm vừa nhẹ nhàng vừa tinh xảo tươi cười ngồi xuống phía đối diện hắn. Không thể không thừa nhận, bọn họ đúng là trai tài gái sắc, ngồi cùng nhau trông rất xứng đôi. Mới có mấy ngày mà đã có người khác rồi. Tôi xúc cơm cho vào miệng, trong lòng khó chịu chẳng thấy mùi vị gì, ánh mắt lén nhìn về phía bọn họ. Bạn ơi, mình có thể xin phương thức liên lạc của bạn không? Không nhé, tôi có bạn gái rồi.
Sao có thể thế được, mình quan sát bạn lâu lắm rồi ý, nếu bạn có người yêu sao trước giờ không thấy hai người ăn cơm cùng nhau? Cô ấy có cuộc sống riêng của mình, có ăn cơm cùng tôi hay không thì đó cũng là tự do của cô ấy, hơn nữa. Giang Triều Du ngưng lại một lát, dường như vô ý nhìn sang chỗ tôi, trong giọng nói mang theo mấy phần cân nhắc. Cô ấy ốm rồi. Nghe hắn nói mà tôi nghẹn cơm ở cổ họng, suýt chút nữa thì cho bọn họ xem tôi biểu diễn một màn chết khi còn trẻ rồi. Tôi vơ lấy cốc nước uống điên cuồng, cho đến khi cơn ho ngừng lại, Giang Triều Du mới thu hồi ánh mắt. Bạn này, tôi không muốn ngồi cùng một bàn ăn cơm với bạn khác giới không có chút quen biết nào, nếu như bạn gái tôi thấy cô ấy sẽ ghen, nói không chừng tức đến nỗi bệnh tình trở nên nghiêm trọng hơn. Hắn ung dung đứng dậy bê khay cơm đi, lúc ngang qua chỗ tôi bước chân cũng chẳng hề ngừng lại. Không lâu sau, tôi nhận được tin nhắn của hắn, trong đó chỉ có vỏn vẹn mấy chữ ngắn gọn xúc tích. Sự việc điều tra có tiến triển rồi, đợi anh thu thập xong chứng cứ sẽ giao nó cho em. Chỉ có mấy chữ, mà lại còn toàn là liên quan đến việc điều tra. Đây là tin nhắn đầu tiên tôi nhận được từ hắn trong suốt bao nhiêu ngày qua, tôi biết trong lòng hắn vẫn đang giận. Ở phía bên này Trương Nghiên vểnh tai lên nghe toàn bộ câu chuyện, không khác gì mấy Giang Cư Mận hit drama. Giang Triều Du có người yêu rồi á? Rốt cuộc người con gái như nào mới có thể có được hắn vậy? Tôi hít một hơi thật sâu, hỏi, nếu như, tao bảo là nếu như thôi nhé, mày bởi vì hiểu nhầm mà làm tổn thương một người, thì mày sẽ làm sao để dỗ người ta? Trương Nghiên chớp chớp mắt, tao sẽ như mày đi hỏi mọi người khắp nơi. Nó tặc lưỡi, Tiểu Cần mày khá lắm, chắp gơn đi lừa tình cảm của con nhà người ta à? Câu nói này sao nghe kỳ cục thế nhỉ? Cũng đại loại thế, thì tao đang muốn dỗ hắn đây thầy. Nó nhìn tôi chằm chằm của nửa ngày, hỏi dò tôi, mày đừng nói với tao là mày chắp Giang Triều Du đấy nhé. Tôi thành thật gật đầu. Trương Nghiên trố mắt ra nhìn, chắp hai tay lại như muốn lạy tôi. Hóa ra là mày, ê mày mở khóa dạy làm chắp gơn đi, tao quỳ xuống nghe mày giảng. Tôi ngại ngùng gãi đầu, thành tâm hỏi, thế giờ tao nên dỗ như nào? Nó suy nghĩ một lúc rồi trả lời. Cái kiểu công tử như hắn thì chắc chắn mấy cái đồ quý giá hắn không thiếu rồi, giờ chỉ có tự tay làm đồ gì đó cho hắn thì mới có thành ý thôi. Hay mày làm chút đồ ngọt dỗ hắn? Trước kia tôi có thử làm một ít đồ ngọt đem đến cho bạn cùng phòng nếm thử, cũng được bọn nó hết lời khen ngợi. Về phần tự tay làm đồ ngọt này thì tôi khá tự tin. Đây đúng là ý kiến không tệ. Vốn dĩ định cuối tuần về nhà làm đồ ngọt cho hắn, thật không ngờ lại xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Chương 4, nguy hiểm và tái hợp. Gia đình tôi sống ở khu phố cổ, nơi đây có nhiều tiểu khu đã cũ, đèn đường đã hỏng từ lâu, chỉ có thể đi mò mẫm trong đêm tối. Con đường này từ nhỏ đến lớn tôi đã đi qua vô số lần, hôm nay không ngờ lại cảm thấy hơi hoảng sợ. Sau lưng hình như có ánh mắt cứ nhìn tôi chằm chằm, khiến toàn thân tôi thấy lạnh ngắt. Tôi vô thức bước nhanh hơn. Một lực mạnh bất ngờ bịt kín miệng và mũi tôi, có một mùi kỳ dị xộc thẳng vào mũi. Ngay sau đó, toàn thân tôi tê liệt. Tôi mất hết sức lực, muốn mở miệng ra kêu cứu nhưng lại không nói ra được bất kỳ tiếng nào. Người kia đỡ cánh tay tôi từ phía sau và kéo tôi vào trong chiếc xe tải cũ kỹ đỗ gần đó. Đầu óc tôi do tác dụng của thuốc mê nên rơi vào trạng thái mơ hồ. Trong cơn mê man, hình như tôi nghe thấy hắn ta nhắc đến 3 chữ Giang Triều Du. Tôi bị đưa đến một công xưởng bỏ hoang, một nơi hoang vu hẻo lánh, không một bóng người. Hắn ta trói tôi vào một cây cột chịu lực trong nhà xưởng, âm thanh của dây xích sắt vang lên trong môi trường vắng vẻ yên tĩnh vô cùng quỷ dị. Tôi cuối cũng cùng nhìn rõ bộ dạng của cái người kia. Vai rộng eo thô, bắp chân toàn là thịt, anh ta chính là cái người cao to từng đánh nhau với Giang Triều Du ở trong trường học. Bạn học, chúng ta không quen biết nhau, sao bạn lại bắt cóc tôi? Anh chàng cao to kia khuôn mặt u ám, con dao trong tay anh ta lóe lên tia sáng sắc bén. Không quen biết, nhưng tôi lại là bạn tốt của em gái cô, nó còn bị tôi lừa 3 vạn nữa đấy. Vốn dĩ chuyện tôi mạo danh ảnh của Giang Triều Du để đi lừa tiền không có chút sơ hở, nếu không phải tại cô thì sao thằng đó phát hiện ra được. Tôi hít một hơi sâu, hóa ra người dùng ảnh của Giang Triều Du đi lừa gạt chính là anh ta. Cảm xúc của anh ta dần dần không thể kiểm soát, áp lưỡi dao lên một bên má của tôi, chỉ cần hơi dùng lực một chút thôi thì mặt tôi cũng có thể bị rách. Từ nhỏ đến lớn cuộc sống của tôi trôi qua đều bình yên như ao tù nước đọng, làm gì đã từng trải qua tình cảnh như này. Mồ hôi lạnh toát ra ướt cả áo, sự bất lực và tuyệt vọng lan khắp cơ thể. Lúc con anh ta đưa dao lại gần tôi còn tưởng mình đã mất mạng nơi đây rồi. Anh ta rút điện thoại ra gọi video cho Giang Triều Du. Họ Giang kia, có muốn cứu bạn gái mày không? Tên cao to kia bóp mặt tôi rồi đưa đến đối diện màn hình, vẻ mặt lo lắng của Giang Triều Du đập thẳng vào mắt tôi. Cô ấy không biết chuyện gì cả, mày có chuyện gì thì tới tìm tao. Cho mày cơ hội cứu cô ta nhé, trong vòng 20 phút đến công xưởng bỏ hoang ở phía tây thành phố. Trên đường đi không được phép tắt video call,
bằng không cô bạn gái nhỏ của mày đứt tay hay là đứt chân tao không dám chắc đâu nhé. Tim tôi thắt lại, anh ta không cho phép tắt video call là vì muốn giám sát Giang Triều Du, không cho hắn có cơ hội báo cảnh sát. Giang Triều Du, anh đừng nông nổi, báo cảnh sát, nhất định phải báo cảnh sát. Tôi bị dây xích sắt trói trên cây cột không thể nào động đậy được, chỉ có thể cố hết sức hét lớn vào trong điện thoại. Tên cao to kia tát tôi một cái, tai tôi bị ù đi. Chu Vi, mày muốn bao nhiêu tiền tao cũng có thể cho mày, không được phép động vào cô ấy. Trên màn hình thoáng qua cảnh tượng các con phố và đám đông trên đường, cuối cùng dừng lại ở ngoại thành. Cánh cửa bị người bên ngoài đạp bay, trong nhà xưởng u tối và ẩm ướt bị phủ lên bởi một lớp bụi dày cộp. Nhiều năm sau đó tôi vẫn thường hay nhớ đến cảnh tượng của ngày hôm đó. Giang Triều Du vội vàng tiến vào từ trong đám bụi, hắn đứng ở chỗ sáng. Đột ngột mở ra một tia sáng chiếu về nơi u tối trước mắt tôi. Sự xuất hiện của hắn đã cứu thoát tôi khỏi nỗi sợ hãi đến nghẹt thở. Đường Cẩn, em có bị thương ở đâu không? Em không sao. Chật chật, đúng là tình cảm sâu đậm thật. Tên cao to kia vỗ vỗ tay, thái độ giống như đang xem một màn kịch hay. Dưới đất có tấm séc 500 vạn, mày ký tên đi. 500 vạn. Tôi tròn mắt, ra hiệu cho Giang Triều Du bảo hắn đừng có ký. Tên cao to kia siết chặt tay, con dao đang kề sát cổ tôi trong phút chốc xoẹt qua da, một dòng máu chảy ra. Dừng tay. Giang Triều Du ký tên lên tấm séc, ánh mắt hắn ra hiệu để trấn an tôi. Chu Vi cười lớn, tiếng cười vang vọng trong nhà xưởng, nghe vô cùng điên rồ. Anh ta ném một chùm chìa khóa về phía Giang Triều Du. Cái chìa khóa nào có thể mở khóa xích trên người cô ta ra thì còn phải dựa vào vận may của mày rồi. Nhân lúc Giang Triều Du chạy về phía tôi, tên cao co kia bật qua cửa sổ chạy ra ngoài. Không lâu sau đó, bầu không khí bị bao phủ bởi mùi gì đó bị đốt cháy, khói đen dày đặc xộc thẳng vào lỗ mũi, khiến tôi sặc đến nỗi ho liên tục. Anh ta thế mà lại dám phóng hỏa. Nhà máy bỏ hoang chứa đầy dầu máy, chỉ cần một chút lửa thôi cũng sẽ nhanh chóng lan ra. Nhưng mà chỗ này có tới mấy trăm hoặc cũng có thể lên đến nghìn cái chìa khóa, trong một thời gian ngắn căn bản không thể nào thử hết được. Nếu như Giang Triều Du bỏ mặc tôi không thèm quan tâm, tôi chỉ có thể chôn người trong biển lửa. Nếu như hắn ở lại cứu tôi, thì chúng tôi ai cũng không thể thoát được. Chưa đầy một phút, trong nhà máy đã tràn ngập sắc lửa đỏ rực, ngọn lửa nóng rát bất cứ lúc nào cũng cơ thể nuốt trọn chúng tôi. Giang Triều Du, anh mau đi đi, anh còn không đi thì chúng ta không ai thoát được. Tay giữ chìa khóa của hắn siết chặt lại, động tác tay trở nên nhanh hơn. Biết đâu cái chìa khóa tiếp theo anh có thể mở khóa ra thì sao? Đừng cần, anh sẽ không bỏ rơi em càng không thể tự buông bỏ chính mình. Hơi nóng từng hồi phả đến, lồng ngực hắn phập phồng mãnh liệt, thở hổn hển. Đừng cần, nếu như chúng ta có thể sống sót ra ngoài, em có đồng ý làm bạn gái của anh không? Đã là lúc nào rồi anh còn nói chuyện này? Hắn ngẩng đầu nhìn tôi, động tác tay vẫn không dừng lại, ánh mắt hắn trong sáng như sao, nhìn tôi đến nỗi tôi không hít thở nổi. Thực ra, tối hôm đó đưa em về ký túc xá anh đã định hỏi chuyện này rồi. Nhưng lúc ấy sự kiêu ngạo và chút tự trọng còn sót lại của anh không cho phép anh làm thế. Bây giờ anh không muốn mình phải hối hận nữa. Lời nói nghiêm túc và trịnh trọng của chàng trai ấy từng câu từng chữ đánh thẳng vào trái tim tôi trả lời. Được, tôi ra sức gật đầu. Chắc là cảm thấy như đang bị ép buộc nên tôi đã đem toàn bộ những lời trong lòng nói ra cho hắn nghe. Giang Triều Du, thật ra em rất thích anh. Em vẫn luôn nợ anh một câu xin lỗi, chuyện này từ đầu đến cuối không hề liên quan đến anh, là em đã hại anh bị liên lụy. Xin lỗi anh, nếu như hôm nay em không về nhà thì chuyện này đã không xảy ra rồi. Giang Triều Du cắt ngang lời tôi, những giọt mồ hôi từ trên thái dương hắn chảy xuống. Bị lừa tiền không phải lỗi của em, bị bắt cóc cũng không phải lỗi của em, lỗi là của cái tên tội phạm vi phạm pháp luật, em không nên thay hắn gánh mọi lỗi lần về mình. Không khí trong nhà xưởng loãng đi, lồng ngực tôi phập phồng dữ dội, ý thức trở nên mơ hồ. Giang Triều Du, cửa chính là bị lửa chặn rồi, cửa sổ ở bên kia chắc vẫn còn đi được, anh mau chạy đi. Đừng cần, cố thêm chút nữa, xe cảnh sát đã đến bên ngoài rồi. Nghe nghĩ thì dường như có thể loáng thoáng nghe thấy tiếng còi từ xe cảnh sát đang đến gần. Em đừng ngủ, tối nay em gái em tới tìm anh bảo không liên lạc được với em, lúc Chu Vi gọi điện cho anh thì con bé đang đứng bên cạnh, nó đã gọi điện báo cảnh sát rồi, em nhất định phải gắng lên. Âm thanh trong tai tôi càng ngày càng mờ nhạt đi. Trước khi mất đi ý thức, dường như tôi nghe thấy tiếng vật nặng rơi xuống mặt đất. Trong mơ lửa đỏ bao trùm, có tiếng cháy lốp đốp vang bên tai. Trước mặt tôi lúc thì là khuôn mặt hung dữ của tên cao to kia, lúc thì là bóng dáng Giang Triều Du từ từ đi xa, tôi chìa tay ra kéo hắn.
nhưng lại không thể chạm vào, chỉ có thể trơ mắt nhìn hắn biến mất trong biển lửa, giống như cái tối hắn đưa tôi về ký túc xá đó, vừa kiên quyết vừa cô đơn. Nếu như ngày đó em kéo anh lại thì tốt rồi. Giang Triều Du, tôi hét lớn, vùng vẫy tỉnh lại từ trong giấc mơ. Đường Đường ngồi canh bên giường tôi, khóe mắt ửng đỏ, thấy tôi tỉnh dậy nó liền ngay lập tức lao đến, giọng nói nghẹn ngào. Chị, cuối cùng chị cũng tỉnh rồi, em suýt chút nữa còn tưởng không được gặp lại chị nữa. Tôi vịn vào cánh tay nó ngồi dậy, nhìn xung quanh, hỏi, Giang Triều Du đâu, anh ấy sao rồi? Đường Đường cụp đầu xuống. Tình hình của anh ấy không được tốt cho lắm. Lúc anh ấy mở được khóa xong muốn bế chị lật qua cửa sổ chạy ra ngoài, kết quả lửa cháy làm thanh xà ngang gãy rơi xuống. Anh ấy bảo vệ chị trong lòng, bản thân thì bị thanh xà ngang đập vào đầu, đến nay vẫn chưa tỉnh. Lồng ngực tôi giống như bị người ta dùng lực thắt lại, đau đến nỗi không nói nên lời, hồi lâu sau mới khó khăn mở miệng nói. Anh ấy ở đâu? Chị muốn đi thăm anh ấy. Chị, cơ thể của chị vẫn chưa khỏe. Đường Đường, đưa chị đi gặp anh ấy. Chị, mẹ của anh Giang đang chăm sóc anh ấy rồi, bệnh hen suyễn của chị tái phát suýt nữa mất mạng, giờ mới tỉnh lại, để cơ thể thư giãn một chút rồi qua đó sau cũng không muộn. Đường Đường, nó mấp máy môi muốn tiếp tục khuyên can tôi, nhưng nhìn thấy thái độ kiên quyết của tôi thì chỉ có thể đưa tôi đến phòng bệnh của Giang Triều Du. Cửa phòng bệnh mở, mẹ của Giang Triều Du đang ngồi cạnh giường bệnh của hắn. Bước chân của tôi đột nhiên trở nên nặng nề, tôi không biết nên đối diện với người nhà hắn như thế nào nữa. Là tôi liên lụy hắn. Nếu như ban đầu tôi không lừa hắn, tất cả mọi chuyện sau đó sẽ không xảy ra, hắn cũng sẽ không bị Chu Vi trả thù. Do dự hết lần này đến lần khác, tôi nhẹ nhàng gõ cửa, mẹ của Giang Triều Du quay lại nhìn, ánh mắt sáng lên. Cô bé, cháu tỉnh rồi à? Mẹ Giang xinh đẹp khí chất cao quý, Giang Triều Du có đôi mắt đào hoa giống y hệt bà ấy, lúc nhìn người ta ánh mắt lấp lánh, cực kỳ xinh đẹp. Cháu chào cô chú ạ. Cô bé có phải tới thăm A Du không? Mau vào đây ngồi. Tôi cúi đầu, ngón tay lo lắng cấu cấu gấu áo, đối diện với thái độ dịu dàng thế này của mẹ Giang, trong lòng tôi áy náy vô cùng. Giang Triều Du anh ấy sao rồi ạ? Mẹ Giang thở dài. A Du bị xà ngang đập vào đầu, gây chấn thương não và xuất huyết trong hộp sọ, phải từ từ nghỉ ngơi và chờ máu trong hội sọ từ từ hấp thu, may mắn không nguy hiểm đến tính mạng. Mẹ Giang nhìn ra suy nghĩ trong đầu tôi, bà ấy nắm lấy tay tôi vỗ về, lòng bàn tay tôi ấm nóng. Hiện tại kẻ tình nghi đã bị bắt giam, cháu không cần suy nghĩ quá nhiều, cứ yên tâm chăm sóc sức khỏe của mình là được. Ba Giang vẫn luôn ngồi một bên không nói gì cười lên, vẻ mặt kiêu ngạo. Thằng danh này không hổ là con trai ta, có trách nhiệm, có phong độ của ta năm đó. Nói xong, ba Giang lại nhìn về phía Giang Triều Du đang ngủ say. Hắn lặng lẽ nằm trên giường, đầu quấn một vòng băng gạc, tóc mái che trán, trông rất ngoan ngoãn. Mẹ Giang kéo tay ba Giang, nháy mắt với ông ấy. Cô và bố của A Du còn có chút chuyện, hay là cháu ở đây với nó nhé? Tôi gật đầu, đắp chăn cho Giang Triều Du. Vào một buổi chiều đầu thu mát mẻ, ánh nắng ngập tràn trong căn phòng tĩnh mịch. Đầu ngón tay thon dài trắng nõn của hắn đột nhiên cử động, từ từ mở mắt ra. Bác, tôi đang định đi gọi bác sĩ thì cổ tay bị hắn nắm chặt. Cô là ai? Trong đầu tôi vang lên một tiếng như đổ nát, một khoảng trống rỗng. Em, là bạn gái của anh. Trên mặt hắn lộ ra vẻ nghi ngờ, sâu trong ánh mắt tối đen kia là sự mờ mịt. Thật sao? Cô làm sao để chứng minh? Tôi nhất thời nghẹn họng. Ngoài cái khoảng thời gian bọn tôi từng yêu online giả kia ra thì tôi chẳng có bất kỳ bằng chứng gì để chứng minh. Tình huống đặc biệt thì phải đối xử đặc biệt, tôi bất chấp lôi cái ACC clone ra dí vào mặt hắn. Xem đi, đây đều là nhật ký trò chuyện trong thời gian chúng ta yêu đương nồng nhiệt. Hắn không trả lời, nhún điện thoại rồi lại nhìn tôi, sắc mặt có hơi kỳ dị. Nếu đã là bạn gái của tôi thì chắc hẳn là cô rất thích tôi nhỉ? Đúng, em rất thích anh. Hắn đột nhiên kéo tôi vào trong lòng, mùi đàn hương trên người hắn rất cuốn hút. Cái cằm gầy nhom của hắn đặt trên vai tôi, trong giọng nói chưa toàn ý cười. Anh cũng thích em bé lắm, rất thích em. Tôi giật mình, ngẩng đầu lên nhìn vào ánh mắt hắn, trong veo như nước, làm gì còn dáng vẻ hoang mang ban đầu nữa. Anh không mất trí nhớ. Hắn nhớn mày, vẻ mặt trong sáng vô tư. Lần này anh cũng lừa em, chúng ta hòa nhé. Hơi nóng nơi khóe mắt làm mờ tầm nhìn, tôi biết hắn dùng cách này để tôi không phải cảm thấy áy náy. Chúng ta mới chỉ quen nhau có mấy tháng, sao anh lại tốt với em như vậy? Vành tai trắng ngần của Giang Triều Du đỏ bừng,
có chút xấu hổ quay mặt đi. Đối với em là mấy tháng, đối với anh là suốt 3 năm đằng đẵng. Lúc năm nhất chúng ta từng học cùng một môn tự chọn, lúc ấy anh đã yêu thầm em rồi, nhưng hình như em rất sợ anh. Thì chả vậy, ai gặp trùm trường mà không đi đường vòng chứ. Lúc ấy khi chơi game, dù em có cố thay đổi giọng như nào thì anh cũng nhận ra đó là giọng em rồi. Em không biết được lúc em nói muốn yêu online với anh vui như nào đâu. Tôi không kiềm chế được đưa tay ra ôm lấy hắn, giọng nói nhẹ nhàng và trịnh trọng. Giang Triều Du, lần này em rất nghiêm túc, chúng ta nhất định sẽ có một khởi đầu mới. Toàn Văn Hoàn. Trên đây là câu chuyện ngôn tình, Giá của niềm tin, tác giả Khuyết Danh, các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.